Cho hỏi bên em có phải Tuấn Công PC không? Anh đến view máy. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Anh đã đặt bàn trước chưa ạ? Anh đặt rồi em nhé. Cho em xin họ và tên của anh với ạ. Anh tên Louis Công. Dạ vâng, xin mời anh vào. Dạ em xin mời anh ngồi vào bàn ạ. Trà đá hay nước lọc ạ? Trà đá đi. Sai rồi, mời anh nước lọc ạ. Ừ. Đầu tiên em mời anh check lại menu ạ. Thực đơn của anh hôm nay bao gồm những món này ạ. Em xin phép được lên món ạ.